chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những mộng ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngỡ từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Sao có chuyện thần kỳ thế này? Anh tưởng chế độ cấp nhà bỏ rồi. Không phải cấp nhà mà là bán quá giá, còn lên cơn ô nhục hảo nữa thôi. Mới phó giám đốc bệnh viện mà đã đổi đời từ nhà cư xá lên nhà lầu mặt tiền, sở hữu tư nhân. Từ nay chấm dứt cái cảnh nhà nọ dòm ngó nhà kia mỗi khi ăn hơn một miếng thịt gà. Anh vẫn chưa hiểu tại sao lại nhanh như thế. Nói công bằng, em phải lôi cả cô Hoa vào chuyện này. Chúng em thi nhau tâng bốc vợ ông Nha lên tận mây xanh, vì ông Nha vốn nể vợ mà. Còn nhiều điều bất ngờ nữa, nhưng phải tuyệt mật. Bà Kim Loan sẽ được điều sang Ủy ban bảo vệ bà mẹ và trẻ em, và chính anh sẽ lên giám đốc. Sao có thể nhanh thế? Chính bà tự giết mình. Dù anh được đề bạt, bà kiến nghị phản đối khắp nơi, đồng thời cố tình không thực hiện quyết định khi thời hạn còn hiệu lực. Thế là mấy cha trên hiểu ngay, hai con hổ không thể nhốt chung một chuồng. Nếu cờ đến tay, tôi sẽ làm cho bệnh viện mang bộ mặt khác hẳn với sự yên ổn giả tạo hiện nay. Bây giờ tươi cười đến chỗ cô Hoa và thằng Hưng được chưa? Ăn mặc cho đàng hoàng một chút, và chuẩn bị sẵn lời đường mật để cảm ơn, vì có cả vợ chồng của ông Nha đó. Mời vào. Chào chị. Dạ. Con chào bà. Chào con. Mời chị ngồi. Dạ. Con ngồi đi. Thưa chị, có tin tức gì của cháu bé không hả chị? Cực chị quá. Tôi đã hứa khi có tin tôi sẽ gọi điện thoại ngay. Việc gì chị phải mất công đến trường làm gì? Nhưng má con tôi sốt ruột quá. Giá như không biết nó lại là đằng khác. Đằng này nó như đứa con trong nhà rồi. Một ngày không có tin tức là một ngày thất thỏm. Má con đăng cả tìm trả lạc trên tivi, ai tìm thấy xin được hậu tạ nữa đó bà. Bà biết rồi. Không phải riêng cháu bé, mà tất cả các em có tên ở trường tự ý bỏ đi. Chúng tôi đều có liên hệ với cơ quan công an và các trường trẻ mồ côi, các nhà mở, các tổ xa mẹ để tìm các cháu. Phần lớn chúng tôi đều đã tìm được. Bé là một cháu tốt, có lòng tự trọng. Tôi tin việc tìm được cháu chỉ là chuyện thời gian thôi. Cảm ơn chị. Cũng đành phải chờ và cầu mong ở sự may mắn, chứ biết làm sao bây giờ. Chào chị. Chào. Con chào bà. Tìm được anh bé, bà nhớ nói con là Tí Nị, nhớ anh bé nhiều lắm. Anh bé nhớ về nhanh với con nha bà. Rồi, bà nhất định sẽ tìm được anh bé và nói anh về với con.
Anh cứ lên đây rồi chờ em một chút, để em coi ý nó thế nào đã, rồi hãy ra mắt. Lại thế nữa à? Em đã nói với anh rồi, hễ yêu ai á thì nó yêu hết mình. Còn lúc chưa quen á hả, nó hay mắc bệnh nghề nghiệp lắm. Bác sĩ mà. Hễ gặp ai mới quen, nó cũng tưởng như bệnh nhân sắp lên bàn mổ, nên mắt nó không có phát sóng tình cảm. Ok, em cứ tự nhiên. Vậy ha. Lan hả? Hai. Tao đang chán đời muốn chết. Tao không có đi một mình. Mày nói mày thích mẫu người cao lớn, đẹp trai, nghề nghiệp ổn định, nên tao có rủ anh Trung, anh con bác tao tới. Bảo đảm mày thấy là mày mê ngay. Kỹ sư hàng không. Bây giờ để tao đi kêu nha. Ok, là đi nhảy liền. Nếu vậy cả mày cũng đi luôn cho. Tao đang lên cơn căm ghét bọn đàn ông. Đi luôn đi. Mà tại sao mới được chứ? Lúc khác tao giải thích. Còn bây giờ cứ biết tao căm ghét, vậy thôi. Chờ tao tí. Tao vào phòng tắt hết đèn. Mày làm ơn khóa cửa lại, rồi rủ anh mày đứng ngoài. Lát nữa có thằng cha mặt dên dên lên đây tìm tao. Mày cứ nói tao đi vắng. Và làm sao nói khéo cho hắn ngờ anh Trung là bồ tao nha. Vì sao? Mày phải nói gì sao? Tao cho hắn vào chồng mới ngọt chứ. Mày cứ làm đúng theo yêu cầu, tao sẽ nói sao. Đứng đây giải thích cho mày. Hắn lên đến nơi, thà tao mở rộng cửa đón hắn còn hơn. Vậy nha. Xin lỗi, bà cho hỏi bác sĩ Dân mới chuyển về đây ở phòng nào ạ? Lầu 5, phòng 516. Cảm ơn bà. Anh chị làm ơn cho hỏi, đây phải phòng bác sĩ Dân không? Đúng, nhưng cô ấy đi trực bệnh viện rồi. Tôi làm việc cùng bệnh viện. Tối nay cô ấy đâu đi trực? Nhưng nó nói vậy, tôi biết vậy. Dân nói với anh là Dân đi trực bệnh viện phải không? Cô ấy có nói đi trực. Anh này là chồng sắp cưới của Dân. Bộ nói dối chồng đi trực để đi chơi riêng với bồ chắc. Cái con trời đánh, ai xui nó một tấc lên đến trời vậy không biết. Vậy cô là... Tôi vừa là hàng xóm, vừa là bạn học hồi trung học. Dân nó đi đâu vẫn giao chìa khóa tôi giữ để tiện trong nhà. Tôi đang tính mở cửa cho anh Trung vào ngủ để trong nhà giùm nó. Anh có muốn vào viết cho nó mấy chữ không? Cảm ơn. Mai tôi gặp cô ấy ở bệnh viện cũng được. Chào anh. Chào anh. Chào chị. Anh tên gì? Để khi nào Dân về tôi nói lại. Tôi là... tôi là người vô danh ở bệnh viện. Chị khỏi cần nói cho cô ấy cũng được. Thấy tôi diễn có đạt không? Tao có biểu mày nói tao đi trực, và anh Trung là chồng chưa cưới đâu. Lại còn bịa ra anh Trung ở đây nữa. Tao đoán mày đang phủ đầu hắn, nên tao đánh đòn thù luôn. Sao mặt mày đần ra vậy? Vừa đánh vừa run mà đòi căm thù đàn ông. Thôi, bây giờ mày trả công tao bằng cách thay đồ đi nhảy với tao và anh Trung. Anh Trung của tao á còn ngon hơn thằng cha nửa tỉnh nửa mê của mày nhiều. Đi. Mày thông cảm, để lúc khác. Bây giờ lòng dạ tao đang rối bời. Anh Trung thông cảm cho em nha. Đang rối bời càng phải đi sàn nhảy cho khuây khỏa.
Cho một ly đen. Dạ. Trông anh có vẻ buồn. Anh có cần một cô bạn gái tiếp tân họ cho vui không? Em sẽ kêu nhà em tươi mát nhất quán ra ngồi với anh. Khỏi cần. Kêu một cô đi. Dạ. Em biết anh buồn chuyện gì rồi. Thất tình đúng không? Trước khi làm tiếp viên, em làm nghề gì? Em là sinh viên y khoa năm thứ 6, sắp thi tốt nghiệp. Em thấy nghề bác sĩ cực quá. Ra trường muốn có chỗ đứng, phải có đủ thế lực bảo kê, nên em đã bỏ ngang. Nghề này cũng nhục, nhưng nhục trong bóng tối còn hơn là nhục giữa ban ngày ban mặt. Cô vô đi, ngồi vậy là đủ rồi. Anh không phải là bác sĩ sao? Tại chủ quán nhận ra anh là bác sĩ ở bệnh viện Thanh Tâm, nên mới dặn em nói vậy, để chia sẻ nỗi buồn với anh. Chứ thực ra em là gái dưới quê mới lên. Anh mà đuổi em là em bị chủ la đó. Tôi không phải là bác sĩ, cô hiểu chưa? Có chuyện gì mà đến giờ này? Cậu vô đi. Trước khi nói vào việc chính, tôi muốn hỏi chị đánh giá thế nào về việc bác sĩ Thanh bảo vệ bác sĩ Hùng một cách quá trắng trợn trong cuộc họp các bác sĩ của khoa. Cậu đến đây chỉ vì việc đó, tôi sẽ không bao giờ nói. Vì sao? Tôi không bao giờ chia sẻ chính kiến với người hai mặt. Chị cũng nghĩ về tôi vậy sao? Làm sao nghĩ khác được, khi hành động của cậu đã để bất cứ ai cũng nghĩ như vậy. Nếu chỉ vì chuyện đó, cậu hãy về đi. Tôi rất buồn. Sự thật, sau các ca mổ, anh Hùng đều có chi tiền bồi dưỡng của bệnh nhân cho tôi. Tôi biết đó là chuyện không đàng hoàng. Vì có người được, có người không được,
Nhưng rồi tôi nghĩ mình hoàn toàn có quyền hưởng khoản thù lao theo đúng công sức. Còn việc bệnh nhân đưa tiền đó như thế nào, phân chia trong khoa ra sao, đó là trách nhiệm của bác sĩ Hùng. Cậu biết, những người không được chia là những người kiên quyết không nhận khoản tiền ấy chứ. Tôi biết. Cậu là người rất kiêu hãnh trong lối sống. Vậy thì lòng kiêu hãnh ấy là giả hay thật? Khi cậu thường xuyên nhận số tiền của bệnh nhân, phần lớn là người nghèo, trong khi nhiều người khác vì lòng tự trọng và vì kỷ luật đã không nhận. Những lúc không kiềm chế được tính nhỏ mọn, trong tôi cũng có lẫn cả sự giả dối, hay nói đúng ra là sự đê tiện. Tôi rất buồn và rất biết, nhưng rồi vẫn không đủ sức đè bẹp những cám dỗ đời sống và sĩ diện. Bác sĩ là một nghề thượng lưu với bao nhiêu năm ăn học, không thể nào nghèo túng được. Để khỏa lấp khiếm khuyết đó, tôi vẫn thường phải vươn dây lên. Cậu ngồi xuống đi. Chuyện của tôi với một người từng trải, tôi tin rằng chị có thể hiểu và nhìn nhận với sự rộng lượng. Nhưng với bác sĩ Dân, có lẽ là một cú sét đánh. Về chuyện gì? Chuyên môn, nhân cách, hay là tình cảm? Có lẽ là về tầm vóc. Cậu có đánh giá nó thấp quá không? Chị vẫn biết cô ta vẫn còn đang ở tuổi bồng bột, ngựa non háo đá, lại vẫn đang là một bác sĩ thực tập. Để một người tầm vóc đó coi thường mình là nỗi đau đối với tôi, một bác sĩ đã thành danh. Nói thật đi, cậu đã yêu nó rồi chứ gì? Sao chị có thể suy diễn một cách vô căn cứ như vậy? Chị biết thừa, từ ngày cô ấy về bệnh viện, tôi và cô ấy như lửa với nước. Vấn đề ở đây chỉ là thể hiện thuần túy thôi. Từ lúc ra mở cửa, nhìn thấy mặt cậu, tôi đã biết cậu đến đây là vì nó. Nhận đi thì nói chuyện tiếp, không nhận, chuyển đề tài. Cô ấy có chồng sắp cưới. Chị không biết à? Ai nói với cậu? Nó nói à? Alo? Chị Oanh hả? Gây mê hồi sức có đến chỗ chị không? Sao khi không em hỏi vậy? Có lý do khiến em đoán vậy. Nếu hắn đến, chị đuổi thẳng cổ nha. Làm gì đến nỗi đó? Bọn đạo đức giả không đáng được dành một sự thỏa hiệp nào cả. Tiện đây, em cũng báo cho chị biết, sáng mai em sẽ nộp đơn xin nghỉ việc. Đừng có khùng, mai gặp rồi sẽ nói chuyện. Dân vừa gọi đến đó. Gọi từ đâu? Gọi từ nhà nó. Sao mặt cậu ngơ ngác vậy? Trước khi đến đây, tôi đến nhà Dân. Một cô bạn nói cô ấy đi trực vắng, đồng thời giới thiệu một anh chàng kỹ sư hàng không mặt non choẹt, là chồng sắp cưới của Dân, đến ngủ giữ nhà cho cô ấy. Cậu bị nó gây mê rồi. Thôi, cứ biết vậy đã, rồi từ từ hãy tính. Vì hiện giờ nó không đội trời chung với cậu đâu. Chị hãy khuyên cô ấy không nên thôi việc. Đây là những thứ cần có chữ ký của chị.
Cái này mua bán xong rồi mà. Dạ. Nhưng lúc làm việc với khách hàng, chị đang dạy ở trường, trong khi anh cương quyết không để chị bỏ dạy vì việc kinh doanh, nên em phải linh động để khách lấy hàng trước. Tối mai chỗ cũ nghe. Ok. Tôi không muốn ký khống vào đây để thử cái lưới bảo hiểm của cậu. Muốn khắc phục, chỉ có cách chị bỏ hẳn dạy học, thường xuyên có mặt ở công ty. Thôi được rồi, tôi sẽ ký vào những bản hợp đồng khống này vì tình chị em. Và tôi mong cậu đừng đẩy tôi vào chỗ chết. Cảm ơn chị. Sao nhà tối quá vậy? Ủa, con chào cậu Tường, con chào cô Hằng, con thưa má. Cô có quà cho cháu đây. Vô mặt đi, hàng hiệu mốt mới nhất vừa về đó. Quan hô cô, con sẽ thử liền. Nội, con xin lỗi nội chút nghe. Kim nè, hồi này chuyện học hành của con ra sao mà nội thấy con có vẻ ham chơi hơn ham học? Chuyện học của con nội khỏi phải lo. Phương pháp học mới của các nước văn minh hiện đại bây giờ là tinh thần càng sảng khoái, vui vẻ thì khả năng tiếp thu kiến thức càng chất lượng. Tức là học như chơi, chơi như học mà nội. Nè, nội thấy đúng người đẹp vì lụa không? Nghèo túng thì cũng khổ vì nghèo túng, mà giàu có khi cũng khổ vì giàu có thôi con ơi. Thế hệ nội toàn lấy sự đề cao cảnh giác làm gốc, nên lúc nào cũng ăn không ngon ngủ không yên. Tự mình làm khổ mình ngay cả trong lúc sướng, trong khi tụi con chỉ lấy vô tư làm gốc để không ngừng tiến lên phía trước. Cô Hằng ơi, tuyệt vời. Con cảm ơn cô nhiều. Má, có được không má? Đẹp lắm. Cậu biết tánh anh Thanh rất khó. Chỉ một chút sơ sẩy cũng khiến ảnh nghĩ cậu và tôi ham lợi nhuận, làm trái ý ảnh. Em hiểu mà. Má cứ tham công tiếc việc, tự làm khổ mình rồi trách ba khó tính. Chứ giao công ty cho cậu Tường với cô Hằng, có chuyện gì cô cậu ấy chịu trách nhiệm thẳng với ba. Có làm sao đâu. Vào trong. Chuyện làm ăn của người lớn, con biết cái gì mà xía vô. Vừa mới hơi làm bà chủ đã nói xấu ba. Hết chịu nổi. Em hiểu ý chị rồi. Em sẽ rút kinh nghiệm. Em về nghe chị. Em về.
Em thấy bà ấy không rành buôn bán mà con gì cáo chưa? Mình vừa khác thường một chút là bà cảnh giác bắt bẻ ngay. Bà càng khôn ngoan, mình càng cần cách xa, lo thân mình càng sớm càng tốt. Chị định thông báo quyết định đề bạt bác sĩ Hùng, không chờ trả lời ý kiến khiếu nại của bộ. Anh đọc đi. Ý kiến của bộ thế này: hóa ra tôi như người cố ý chống lại quyết định đề bạt bác sĩ Hùng. Tôi không hiểu thế nào nữa. Lúc đầu chính bộ đồng tình với quan điểm của chị và tôi, rồi yêu cầu tạm ngưng công bố quyết định. Giải quyết xong khiếu nại, chúng ta mới tạm ngưng. Mình chết ở chỗ đó là chỉ đạo miệng. Người nói bây giờ không những chối mà còn đổ lỗi cho tôi và anh hiểu sai ý ông ta. Thế là từ việc làm thiện chí bỗng trở thành chống lệnh cấp trên. Mình cấp dưới đành thua thôi. Vậy chân lý nằm ở đâu? Một cuộc thí nghiệm quá đắt. Cậu có hiểu tại sao họ khinh chúng ta ra mặt không? Em nghĩ có thể đang bận rộn, họ không nhìn thấy thầy và em. Cậu nghi thơ đến thế sao? Họ đang tức giận mà khinh tôi đó. Việc ủng hộ đến cùng quyết định phó giám đốc của cậu. Tôi sẽ không bao giờ hối hận về việc mình làm. Tôi chỉ mong cậu hiểu được sự hy sinh của tôi để liệu mà sống tốt với trách nhiệm mới. Từ đó, những hiểu lầm mà tôi phải chịu hiện nay của mọi người sẽ tan đi. Em hiểu, em thấm lắm. Nếu thầy muốn, em xin quỳ ngay dưới chân thầy để thầy hiểu rõ tấm lòng của em. Cậu không cần phải làm thế. Nếu bà Loan yêu cầu tách đôi khoa ngoại để hạn chế quyền lực phó giám đốc của cậu, cậu phải làm bộ hết sức bình tĩnh, vui vẻ chấp nhận. Thưa, em xin nghe lời thầy. Tất cả cứ để tôi tính. Nếu thật sự cầu thị, tương lai của cậu sẽ là giám đốc bệnh viện này. Tôi có đủ khả năng giúp cậu đạt được điều đó. Em cảm ơn thầy vẫn thương em. Chúng tôi đang chờ các vị. Bác sĩ Oanh đâu? Cô Oanh đang có ca mổ cấp cứu nên xin phép vắng mặt. Dân. Sao em đến trễ? Tối hôm qua anh có đến nhà em. Từ nay cho đến khi tôi rời khỏi bệnh viện, nếu có đụng nhau, tôi yêu cầu chúng ta coi nhau như hai người không quen biết, để tôi khỏi phải nói những lời bất lịch sự với anh. Xin anh ghi nhớ cho. Xin chào chị. Việc gì mà căng thẳng vậy? Chị đọc đi. Đơn xin thôi việc. Chị đã can em rồi mà. Em đã nghĩ kỹ rồi. Người bác sĩ quan trọng nhất là lương tâm và lòng tự trọng. Cả hai thứ đều không có đất sống ở bệnh viện này. Thà nghĩ gì còn hơn. Nếu quyết liệt như vậy, em nộp đơn cho bác sĩ Thanh, chứ nộp cho chị làm gì? Chị là phó chủ nhiệm khoa, trực tiếp chỉ đạo em. Sao em không biết bác sĩ Thanh là chủ nhiệm? Có điều trong lòng em, ổng không còn đáng trọng để em nộp đơn. Em nói vậy là không nên. Em không hối hận gì đã nói như vậy đâu. Chị cứ nộp đơn này lên cho ổng, kèm luôn những lời em vừa nói. Em không nên quá nóng nảy như vậy. Anh là ai mà xen vào chuyện của tôi? Bác sĩ Dân xin nghỉ, tôi cũng xin nghỉ. Nếu ông Hùng lên phó giám đốc, tôi sẽ xin chuyển đi nơi khác. Sai phạm rành rành, không biết kỷ luật, lại được đề bạt, ngược đời. Tôi cầu tất cả mọi người, ai làm việc nấy. Cậu Tạo không nói nữa. Dân à, chị nhận lá đơn này và sẽ truyền đạt lại cho bác sĩ Thanh và phòng tổ chức, đúng tinh thần của em. Em tiếp tục làm việc đi. Chị rất giận em về chuyện này. Chị sẽ nói chuyện với em sau. Màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời.
dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ấm.